Rồi, chào buổi sáng mọi người nha. Nay thì ăn sáng bánh mì cũng đạm bạc thôi. Bánh mì nè, chuối nè, sữa nè, với lại cái sốt vừa mới mua bên Netto là sốt tôm và sốt mà trong đây có tôm và có nó trộn với lại cocktail sauce là sốt cocktail nè, ăn thử có biết rồi. Swim in cocktail sauce đó. Ok ha, giờ móc ra coi như thế nào nha. Đi trong đây có tôm luôn kìa. Bây giờ là mình sẽ ăn thử rồi. Vậy nha. Có tôm mà nó cắt một cong, nó cắt nhỏ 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 nó từng miếng nhỏ. Có ăn thơm mùi sốt với cốc tai thì không biết là có không nữa, nhưng mà chắc cũng có bởi vì nó cũng khá là thơm và ngon nha. Thì mình sẽ ăn cái bánh mì, nhưng mà nó có cả một số rau mùi nè, kiểu rau mùi rau thơm á, mình ăn được. Đây con tôm nó sau rồi ăn thì thấy con tôm nó như đây đó, nó có chút xíu nó giống kiểu tôm khô vậy có tí tẹo đó. Con nào mà to hơn có thể là sẽ bị cắt ra tầm nhiều miếng nhỏ, nhưng mà thì đúng là cái hộp này thì đến ăn cái tôm nhỏ thôi đó, tôm nó như đây nè đó. Ok, ăn cũng gần xong rồi thì thấy nó nó không mặn nha. Bình thường đồ ăn của Đức rất là mặn, nhất là mấy cái vụ mà thịt ướp á, hay là bò gà gì ướp á là rất là mặn, hoặc là một số cái bánh nó cũng vậy, bánh mà nhân có thịt nó cũng mặn vì nó có thịt xông khói nè, rồi thịt nguội gì đó thì nó mặn. Còn mấy cái đồ mà kiểu ăn sáng kiểu trực tiếp này á thì nó làm không mặn. Cái này ăn rất là vừa so với cái mà cá phi lê á, thì cá phi lê nó chua quá, là ăn mình không biết nữa, nhưng mà mình ăn cái đó mình thấy bị chua. Còn cái này thì ăn thấy ok, nó vừa miệng, cũng không chua, một chút ngọt ngọt và rất là thơm đó. Theo mình đánh giá thì cái này là ổn, nếu mà ăn sáng cái này là ok ha. Rồi vậy nha, review gì thôi. Giờ nay là có một cái tour từ Sơn Thâm sao liên trực từ đây đi bộ ra đến chỗ trường campus của mình là Sơn Thâm, nó có một cái tour ở đó, sau đó là đi tiếp từ đây qua Biên Đông. Kìa nó đang làm đó, sau qua một tour bên Biên Đông nữa là xong, để về đó. Đây là trình em nay ok đi ra chỗ khác đó. Giờ lại mình đi bộ qua đến trường nha. Chung là từ nhà, từ Dom qua đến trường có khoảng 500 m gần. Giờ vô đến trường, điền vòng trường, đây là campus Sơn Thâm thế này. Đây là một lab
Nee, ich weiß auch nicht viel. Ich auch. Ja. Das sieht nicht aus. Hiểu thì chừng nữa. Sind ja alle zu, bis auf. Oh, innen bis auf, aber außen bis auf. Naja. So, as like the semester has not started officially yet, all these rules about the opening times of the campus and blah blah blah, the controls, everything is not in place yet. So that will only be in place starting Monday next week. So that's why you have all these signs here, and it always says geschlossen. And those of you who know German, you know that means closed. So most of the doors are still not open. Yeah, so usually we could open that and go inside, but now I think it's just 2 or 3 doors on the whole campus that are actually open. But this is the library, that's where you have to go. Yeah, so starting next week, if you want to go to the library, that's the door that you use for the students on this campus. Yeah, the students on Bildungscampus, they have the other library. The bills, they all have letters, and just in the Bildungscampus, it's actually easy to find the letters. Yeah, so you know, this building here, it's mostly seminar rooms and offices and some labs. Yeah, so but I'll just give you a quick look. So that's, I think that's the biggest, or one of the biggest lecture halls that we have on this campus. You can just look inside. Because your learning rooms are quite small, so most of them are for 20 or 30 people, and they would look like that. Yeah. Okay. If you like. So sometimes you might have to hand in something, some kind of paper from a seminar or so, and then you have to know where these are. Yeah. So. And then if you look over there, there's just like normal seminar rooms. I'm sorry, I called you because I was asking. Yeah. So it's one of the labs. Then we can take a look in that building. But quick. For like mechanical engineering, they can do well in here, different kind of things. Yeah. Smells and looks very, very technical. I think it smells nice. Make this into a perfume. Can anybody say so? But the next one, I asked the professor if we can take a look inside. And he said, yeah, okay, yeah, come in. So the next one's okay. Wow. So here what they do is they Ở trong một cái xe. combustion engines, got fuel consumption, export gas, and stuff like that. Yeah. So, that's the
Formula student, so tục qua một cái phòng lab khác. Wir untersuchen hier den Werkstoff, den wollen wir bearbeiten mit dieser Fräsmaschine, abfräsen und anschließend wollen wir das simultan auf einer Fünfachsfräsmaschine bearbeiten. Ne? super, und jetzt sind wir auf Englisch. Das macht er auf Englisch. Was geht's? Also Sie müssen das übersetzen. Ich kann Ja, ich weiß gerade nicht, was 5-Achs-Fräsmaschine auf Englisch heißt. Ja, Fünfachsfräsen auf Englisch. Du wusstest vielleicht. 5-Axis. milling machine. Ah, Milling Machine Oh, war okay, es. hast du das Ja, Milling gemacht? sehr gut. Kein Problem. He is a bachelor student who is doing his practical work on his for his thesis on this milling machine. Ja. That is just Seine Arbeit, das ist seine Arbeit. Er soll über Kann hier überhaupt Deutsch? an jemanden Ziemlich wenig. übersetzt. Okay. Ich kann es auch übersetzen. Also es geht um den Greifer, ein Dreipunktgreifer, Zentrischgreifer quasi, der nur in der Mitte zum Beispiel kugelförmige oder auch Viereckformen festhält, greift, loslässt. Und ich soll jetzt zum Beispiel eine pneumatische Schaltung erstellen als einen Versuchsaufbau, ja, der dazu dienen soll, Objekte zu greifen, mit welcher Greifkraft und sie auch wieder loslassen, in welcher Zeit. Und soll dann diese Integration soll dann an diese Anlage hier, die da vorne sieht, implementiert werden. Cái bộ xử lý cho băng chuyền nó không bị trễ tín hiệu á. IoT cái gì? Không, cái này IoT này mechanic, cái biến à. Cái này cơ khí bình thường thôi. Mấy cái băng chuyền này nó đâu có IoT. Bộ nhận trả tín hiệu rồi. These objects and they grab stuff. Yeah, so they grab objects automatically. Okay, And he's testing like he's developing a what's that? Schaltung. Circuit. A circuit, yeah, to determine okay how much power do they have to use so that it doesn't break, but still can grab the object firmly. Yeah. Yeah. Das ist dann das ist also die Abschlussarbeit hier, die bereitet er vor für die Anlage, das ist dann hier. Trước khi em nghĩ là mới làm xong cái dự án mấy cái băng chuyền. Das ist nicht so langweilig. Diese Anlage wurde auch von einem Studenten entwickelt, letztes Jahr. Er hat es konstruiert und aufgebaut. Ah ja, so this whole thing was developed by a student. Dieser Student sucht jetzt Arbeit, der ist jetzt schon fertig, hat so seinen Abschluss bekommen und diese Anlage soll Transportaufträge übernehmen. Das ist wie so Smart Factory, also eine kleine Maschine. Und hier werden Bauteile dann gegriffen mit seinem Greifer. Da können Sie es gut zu übersetzen gleich. Yeah, so it's like they put different projects together. So the thing that he's building for objects, they want to integrate that here, and then they will be transported. Yeah, so it's like a small smart factory. Das ist jetzt, sagen wir, für die Technologie ist es jetzt nicht so das Neueste, aber für einen Studierenden, der das selber gebaut hat, ist schon eine große Sache. Ja? Für den Absolventen von unserem Studiengang ist es schon anspruchsvoll. We said it's not like the latest in technology, but for students to develop something like that from scratch is really demanding. Yeah, difficult. But you see, like how practical it gets. Yeah, but that's. Hier, diese Anlage soll dann quasi, das ist quasi eine Automation, die dann hier appliziert werden soll. Das ist nur eine Funktion, hier Có cái console này, tay cầm này. hier Bauteile mit dem Roboter, Rảnh chơi game. unter anderem so ins Wasser eingetaucht. Ah, so they have a small boat and the robot will lower it into the water. Nice. Und man kann hier das Wassertransferdruck Vui nha. Thấy em với mọi người để cho duyên Tiền rồi. Tiền. Ngon quá trời. ăn gì không? Này đồ ăn của mình nè.
Ủa, nhỏ Thái Lan anh nhớ lần trước họp là nó còn đang chưa tới Đức rồi đúng không? Nhỏ Liên minh Thái Lan hôm nay là được ăn free lunch của bên chị Tiên mời nha. Rồi, xin mời bạn ông miệng.